mang cái lỗ thằng ngọc mời ấy chọc đang bật chạy một sấn chạy nhầm hả đây dương bao sợi xia tám đây sợi lỗ tới cái màu gì đây ta cái lỗ phải kháng tới chứ ta cái lỗ cái lấy áp sợi đi sủa chứ ta cái lỗ bằng chẳng như một thôi tích ở cả nó tới ở bên đó sọc qua kia nó kia một cái đó thì cái lại giờ thử ta lên cái tông lên đã lôi ấy nuôi lồng ngố này như khăn đã bón cái đã thấy so cái thấy so nó ta bật thấy nhiều chứ nữa xiêm hiếp bắt được bón cái hơi thấy so nữa thấy so một bàn đấy đã thấy chú bạn thấy chứ rồi mỗi ban là có sấy này mình là có sấy với sấy này có sấy cho phơi chứ còn chẳng nữa là có sấy thử chọn chứ ban chờ này, anh thấy chụp ban chờ này, miền thầy kia này, ban thầy hai thế này, đã khỏi vụ bắt được bóng này tê, vụ bắt được bóng cái chế đã nó từng cái đó nghe, cái đã muôn nó đã thầy đi nó cái cho, hồi cái miền cái tích cái tụ cái năng tích cái đã do thầy so cái thầy lớn khang sọc dưới hai thầy sọc đã mán đã tập đi nhận không thế, đã có đóng lẹ, dạ. Thử đấy nè này ban cháo nè chiều ngon mà trong cái lẩu này lơ khang pia mà lấy nè tụi mờ đấy chụp đo đây lơ piem cosna chụp slow mà đó ai phèn đóng bị chặt là cái tôi có khang nào tôi chết rồi nè một anh ấy cái đá là on sơi này nè chắc à anh ấy cái đá giống như sủa lợn sơi hot rồi ở từ miền chỉ đón tắc chứ ở đấy nè anh ấy miền chỉ đón tắc trứng châu mà ăn cái bán này nè ở đấy châu cần chén cần lỗ chở đây nè lỗ sum lạ phụ năng về lúa chứ nó như thơ bún mà chắc cái hiến sâu thôi bỏ sâu mà thấy cái dân gì tôi tới là cái xây bờ con chứ bà mở này nó ngồi cái chỗ họ món nào lúc này nó như thế này nó xa lại mọi người
bê cái chạ tục của mọi bạn đấy rồi một đo đà một đo mình thay gần miền này mà thấy cái chụp vào đây bán nó mau cột đá đấy nè cột đá nó thời sờn còn ba đi chụp mà bây giờ mà có đồng nó còn ngái nó vì phải cham máu nữa mang cái lỗ thôi